Dối kệ nó, con đấy nó dở hẳn trứng không không, nó suốt ngày dội. Không, mới đầu là tớ không nghe cái đấy. Tớ không nghe. Từ từ đợi cô. Tớ không nghe cái câu đấy, không nghe cái câu của Yến này, Yến nói. Thế nhưng mà tự nhiên là nó có lòng tốt à. Vừa đấy gọi cho nó rồi là tại sao lại rời nhóm thì mình nghĩ là chỉ có để không cái câu của Yến. Thế bảo là, thế xong bảo là thì tớ cũng bảo là thì mình Yến nó một con nó chỉ nói thế thôi chứ không có gì đâu. Thế xong rồi nó bảo là nhưng mà mình có lòng tốt thì nó bảo là nhưng mà mình có lòng tốt, mình nhắc nhở nó mà tự nhiên nó lại chả cái gì nó lại vẹt cái câu như thế. Thế là lòng dỗi. Con đấy nó hâm đi. Thế mọi hôm nó đốt tao, nó nói là cô đéo gì đâu. Thì thôi tớ bảo thì tôi kiểu như bạn bè chẳng có gì thì bà điện thoại cho nó có câu là dối à. Thì có mỗi câu như thế thì dối thì bà biết tính tôi thì tính tôi là như thế thì chứ không có gì cả. Thì bà điện thoại cho nó một câu như thế cơ. Kệ chào là tao đéo điện lần trước nó bây giờ nó chửi tao thì đéo kệ. Hai đứa lại tính giống nhau rồi. Kệ đâu. Tôi cho nó hài hòa. Cái quan trọng là hài hòa, nhưng mà mọi lần nó nói tôi còn nói tôi có để ý đéo cái gì đâu mà hơi ở hôm nay kể trứng. Thì tôi nghĩ là bà Yến là không để ý gì đâu, kiểu như là tính thế thì cứ không đẹp nói như thế không có vấn đề gì, thế không có ý gì đâu. Thế nhưng mà bà lại để bụng như thế thì thôi mình chỉ gọi lại là tôi không có ý gì cả, chỉ nói thế thôi. Đây đang bận lắm, tí nữa. Đang ở trên nước à? Đang trên nước à? Đang trên nước à? Nha. Đang trên nước à? Đang trên nước, đang ngủ không nghe gió. Đang đi làm, đấy nhá. Điện lại cho nó một câu nhá. Đang bận lắm, kệ nó. Tí đi ạ, nhá. Cái đấy xử lý sau. Nha.